Xin chào tất cả quý anh chị và các bạn nha. Rất vui được đồng hành quay lại cái khung vườn dưa chuột nhà em. Hôm nay quay cho quý anh chị và các bạn một vườn dưa khá là sai trái mọi người. Và mọi người nhớ ủng hộ đăng ký kênh để theo dõi những video tiếp theo bên nhà em nhé. Hôm nay em lại quay lại cái vườn dưa nếp Nova mọi người. Đây là vườn dưa đưa ra rất là nhiều quả. Tại thời điểm mùa này thì thời tiết nó ấm, cái vườn dưa nó cũng đang cho những lượng hoa cũng rất là tốt đó mọi người. Đây em đang quay chậm cho mọi người cùng xem. Mọi người quan sát thì thấy cây hoa thì nó lên rất là sai quả mọi người ạ. Đấy. Và các bác quý anh chị tham khảo thì hãy để lại bình luận. Đây mọi người, theo như mình quan sát thấy thì vườn dưa này cũng đã hái 1-2 trái nha mọi người. Đây mọi người, đây trái dưa nếp Nova đây mọi người, mắt quả trái to đây mọi người. Đấy, hiện tại thì cũng đã nhặt bớt lá rồi mọi người. Như quý anh chị nhà mình quan sát trên video thì cũng đã thấy là một số cái lá đã được cắt tỉa. Lý do tại sao nhà mình phải cắt tỉa lá, tại vì lá nó thứ nhất là mình đỡ phải công cái cây nó nuôi lá là một, hai nữa là cái thụ phấn của nó rất là quan trọng, và ba nữa nó hợp quang, nó tắm nắng được mặt trời mọi người, nên là chúng ta phải cho nó ở một cái lượng lá vừa đủ để cho nó nuôi cây mọi người nhé. Thì cái lượng cây khỏe thì số lượng trái thì khá là nó mới đạt. Đây, tiếp theo cho mọi người cùng quay xem nhé. Đấy. Vâng, như quý anh chị và các bạn quan sát xem là một số cái vườn hoa từ trên xuống ngọn, và chuẩn bị sang dàn phụ tiếp theo rồi mọi người. Đấy, đây là dàn phụ mọi người nhé. Và đây là cái dưa nó đã vươn lên đến tầm rất là ok. Tiếp theo bên nhà em tiếp theo nhé. Hiện tại thì em đang di chuyển sang giữa vườn dưa đấy mọi người. Đấy, đây em đang đi khu vực giữa vườn dưa đây mọi người nhé. Lượng hoa rất là đạt, và như quý anh chị và các bạn thấy thì cây nếp Nova này mình cũng đã ra rất là nhiều video rồi. Quan trọng cây thì rất là tốt, và chúng ta sẽ đưa giá thị trường như thế nào thôi. Hiện tại thì mình đang cập nhật cái giá chỗ khu vực nhà mình hình như là đang 6 hay 7 nghìn một cân thì đấy, với cái mức giá trung bình. Rồi, để quý anh chị và các bạn, cái dưa thì nó tương đương như một hàng, như hàng một như một luôn, không có cái chỗ yếu, chỗ thấp. Và mình cũng đang đi quan sát, như là quý anh chị và các bạn sẽ cho mình một lời góp ý nhé mọi người nhé. Và các bác nào đang quan tâm đến cái nếp Nova thì mọi người để lại bình luận. Và rất nhiều người hỏi là nếp Nova có trồng được trong chậu không, thì đương nhiên nhé mọi người nhé. Trong các loại giống dưa thì nó về
để trồng chậu rất là ok, nhưng quan trọng là chúng ta sẽ chăm sóc như thế nào thôi. Đấy, cái khâu phần chăm sóc nó cũng rất là quan trọng luôn. Nếu mà chúng ta chăm sóc yếu cho ăn không đảm bảo thì nó cũng giống như khi chúng ta trồng ở trên vườn hoặc là ở trên dưới ruộng mọi người. Đấy, đây em đang di chuyển rất là chậm cho mọi người cùng xem. Em đang sang khu vực dãy thứ ba của luống dãy thứ ba mọi người. Và cái luống cây dưa này nó sẽ tương đồng như nhau mọi người ạ. Đấy, hôm nay em sẽ không quay chi tiết mà sẽ đi quay cái vườn dưa cho mọi người. Cái công vườn làm sàn, răng lưới như thế nào và độ cao bao nhiêu, đúng không? Răng lưới thì chúng ta sẽ răng ở một dãy là 2 mắt mọi người. Đấy, 2 mắt lưới. Ở mỗi luống hàng thì chúng ta sẽ đi 2 dãy. Đấy, ok rồi. Như mọi người cũng đã thấy thì cái lượng hoa nó rất là đều luôn mọi người nhé. Lượng hoa rất là đều. Và mình thì mình không quay, cố gắng làm sao quay chi tiết hơn cho mọi người cùng xem, để làm sao để chúng ta quan sát là cái vườn dưa nó có năng suất hay không. Đấy, thì theo cái lịch thời tiết thì khoảng 2-3 hôm nữa thì thời tiết nó khá là lạnh, và mọi người ủng hộ đăng ký kênh để em xem ngày mai sẽ không khí lạnh 1-2 ngày thì em sẽ quay lại video cho mọi người cùng quan sát để chúng ta trải nghiệm xem cái Nova này nó có chịu lạnh tốt hay không. Trường hợp là nó không chịu lạnh được thì cái hoa nó sẽ không nở được mọi người. Cái hoa nó sẽ lạnh quá thì nó sẽ rúm cái nụ lại. Đây, như cây hoa hiện tại thì tiết ấm, hoa nở rất là đều luôn. Nhưng theo khí tượng thủy văn thì hình như là ngày mai là ngày 21 thì phải. Ở đấy thì sẽ là ngày có cường độ không khí, mình không biết là lạnh mạnh hay yếu, nhưng mà có không khí lạnh thì mình sẽ quay lại video cho mọi người cùng xem để làm sao chúng ta hiểu rõ về cái anh Nova mà nó chịu nhiệt như thế nào nhé mọi người nhé. Và mình sẽ cập nhật video mới trong 2 ngày tiếp theo nữa. Mời quý anh chị và các bạn ủng hộ đăng ký kênh để theo dõi những video tiếp theo bên nhà em nhé. Và video của em thì em cũng chia sẻ một chút ngắn gọn về cái anh giống dưa Nova. Để nói thêm thì giống dưa Nova thì các bác nói thực sự là các bác phải trồng và chăm sóc rất là cao so với các anh giống dưa nếp. Với anh giống dưa Nova này thì mọi người sẽ phải đạt cái chỉ tiêu chăm sóc tốt mọi người nhé. Đây, như cây này thì cũng đã nên hái rồi mọi người. Thì chắc là nếu mà khi chúng ta sẽ trồng mà cái dưa nó quả nó bị méo mó này như mọi người thì rất là phí. Vì nếu cái lượng phân ăn không đủ thì cái lượng trái nó cũng không được đẹp. Và thời buổi bây giờ thì lựa chọn là của khách hàng là trái ngon đó mọi người. Đấy, dưa đẹp thì mọi người sẽ ăn nhiều, nên là chúng ta sẽ phải tìm hiểu cái nguồn gốc của giống mọi người nhé. Chứ chúng ta trồng mà không chăm sóc được,
Đến lúc hỏi là lỗi tại vì giống hay là tại do người chăm sóc hay là do tại trời chẳng hạn đấy. Tất cả yếu tố nó có hai yếu tố rất là quan trọng, đó là yếu tố con người và yếu tố thời tiết. Thì yếu tố con người là do công mình chăm sóc chưa đúng kỹ thuật hoặc là chăm sóc chưa tới nơi tới chốn. Thứ hai nữa là do yếu tố khí hậu. Thời tiết nóng quá thì cái dưa nó cũng không phát triển, hoặc là trời dưa nó lạnh quá, nó với cái mức nhiệt độ cho phép nó cũng không phát triển mọi người nhé. Vâng, thì một lần nữa em xin chân thành cảm ơn và rất mong là chúng ta sẽ ủng hộ đăng ký kênh bên nhà em, và kính mong xin chúc bà con cũng như là mọi người luôn luôn mạnh khỏe. Cũng nhân dịp gần cuối năm rồi, chúng ta cố gắng làm sao chăm sóc tốt để có một cái lượng nguồn thu nhập để chúng ta về tiêu Tết cho mọi người. Và em xin phép kết thúc video ở đây ạ.